đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Hôm nay Bộ Đam Mỹ Trương Công Án chính thức khai máy, Tỉnh Bách Nhiên và Tống Uy Long đảm nhận vai chính. Cư dân mạng định nghĩa lại mối quan hệ của hai anh chàng rằng, cậu là bạn trai cũ của bạn gái cũ của bạn trai cũ của bạn gái cũ của tôi. Tống Uy Long là bạn trai cũ của Lâm Duẫn là bạn gái cũ của Phùng Thiệu Phong là bạn trai cũ của Nghê Ni là bạn gái cũ của Tỉnh Bách Nhiên, một vòng tròn nhỉ. Theo thông tin trên Weibo, tiểu thuyết Đam Mỹ đọc thầm của tác giả Chris sẽ được chuyển thể thành phim. Phan Việt Minh và Trương Tân Thành diễn chính, trong đó Phan Việt Minh vào vai Lạc Văn Chu, Trương Tân Thành vai Phí Độ. Trước đó, có thông tin Trần Trác Tuyền của Bon Bon Girl 303 sẽ diễn vai Lang Kiều. Gần đây đoàn đội Dương Tử chủ động làm hòa với đoàn đội Ngô Diệc Phàm, dù sao vấn đề phiên vị cũng vậy rồi, so với tranh giành thì vẫn nên làm dịu đi thái độ. Phía Dương Tử lựa chọn đối thoại, vui vẻ hợp tác, bởi vì tài nguyên tiếp theo họ vẫn cần phối hợp tuyên truyền, mối quan hệ không nên quá cứng nhắc. Ngày 29 tháng 8, blogger đưa tin tài khoản Weibo chính chủ của quản lý viên Băng Niên like bài viết couple trong phim. Hành động của quản lý nữ diễn viên đã khiến không ít fan tức giận vì nghi ngờ cho rằng phía bên nữ chính cố tình xáo couple. Theo một số thông tin, bộ phim Trường An Nặc do Triệu Anh Tử, Thành Nghị, Hàn Đống, Dương Siêu Việt diễn chính sẽ lên ra mắt khán giả vào đầu tháng 9 tới đây. Trong trailer báo trước của bộ phim thì Thành Nghị lại một lần nữa đau khổ vì tình, người con gái mình yêu thương nhất gả cho anh trai. Mẫu phi bị bức áp đến mức phải bỏ mình, dốc hết sức mình giúp anh trai lên ngôi nhưng lại bị nghi ngờ, giúp con trai của người mình yêu giữ vững ngôi vị hoàng đế mà hy sinh nơi xa trường, đến tận cuối đời vẫn cô độc. Đàm Tùng Vận và Tống Uy Long hợp tác trong Lấy Danh Nghĩa Người Nhà có cảm giác couple nên đoàn đội Đàm Tùng Vận có ý định mời Tống Uy Long hợp tác tiếp. Tuy nhiên vì Tống Uy Long sắp quay phim Đam Mỹ nên đang suy nghĩ việc này có ảnh hưởng đến sự phát triển trong tương lai của mình không. Lộ hình ảnh tạo hình của Dương trong phim Em Là Niềm Kiêu Hãnh của Anh, chụp chung với đạo diễn. Trong tập mới nhất chương trình Anh Trai Tràn Đầy Sức Sống, phần trò chơi trốn tìm, Ngô Kỳ Long hóa trang thành người quay phim để tiếp cận đội các em trai do Dương làm đội trưởng để vô hiệu hóa chiếc cặp họ đeo sau lưng. Vì hiện trường lúc đó khá hỗn loạn, đội của Dương bị nhiều người hâm mộ bao vây nên nhóm bảo vệ gồm 6-7 người tưởng nhầm Ngô Kỳ Long là kẻ gây rối đã vây bắt anh. Ekip chương trình và các thành viên đội Dương lúc đó đã cố giải thích rằng Ngô Kỳ Long là nghệ sĩ thì nhóm bảo vệ mới dừng lại. Lý Thấm mua rất nhiều bản thảo buộc chặt mình và Vương Gia Nhĩ, kết quả có một tiết mục muốn mời cả hai tham gia nhưng vì Vương Gia Nhĩ không muốn hợp tác cùng Lý Thấm nên đàm phán thất bại, phía chương trình cũng từ chối để Lý Thấm tham gia một mình. Bạch Lộc hiện tại có tư bản cảng khuyên nâng đỡ tư bản sau lưng đầu tư mấy bộ phim cho cô, hàng tồn của cô đặc biệt nhiều, kịch bản phim sắp quay cũng xếp tới sang năm, hiện tại Vương Bài cũng mời cô tham gia vai khách mời. Cô và Hoàng Cảnh Du có cùng tư bản tiến trên nâng đỡ, hai người tiếp theo sau sẽ buộc chặt để sao tác. Tối 28 tháng 8, biên kịch phim Lưu Ly đăng bài đáp trả những nghi ngờ của cư dân mạng về cốt truyện của Lưu Ly. Có cư dân mạng mỉa mai nam chính Thành Nghị được thêm đất diễn, cũng có người cho rằng diễn xuất của Thành Nghị tinh tế là do viên Băng Niên không thể biểu đạt hết cảm xúc. Sau đó hậu viện hội của Thành Nghị đăng bài, không gây chuyện cũng không sợ chuyện. Trước đó vào ngày 16 tháng 8 hậu viện hội của viên Băng Niên đã đăng bài, bán thảm, học không được, nữ chính diễn rất tốt, không cần thêm đất diễn. Sau khi quen biết nhau trên show Dương Siêu Việt và Đặng Luân giữ quan hệ tốt, Dương Siêu Việt còn giới thiệu nhà đầu tư cho Đặng Luân, muốn hai người cùng hợp tác. Hiện hai người đang tiếp xúc bán thành Phong Nguyệt. Bộ phim Tai Kiếp Khó Thoát do Lộc Hàm và Kiều Hân đóng chính sắp phát sóng. Trước đó vì để thuận lợi phát sóng nên bên phía đoàn phim cắt giảm rất nhiều phần diễn nổi bật của Lộc Hàm. Vai diễn của Lộc Hàm trong phim là nhân vật phản diện, người trong giới xem phim đều nói cậu ấy biểu hiện tốt. Đoàn phim chuẩn bị đem marketing trọng điểm đặt lên Kiều Hân, đoàn đội của cô cũng trông cậy vào bộ phim này để gia tăng danh tiếng.
Trong một số shoot hình, Địch Lệ Nhiệt Ba trở thành đại diện phát ngôn cho hãng kính mát QINA mới đây. Địch Lệ Nhiệt Ba như đã thiên biến vạn hóa, sắc diện nào cũng cực kỳ rạng rỡ, sinh động, tràn đầy năng lượng mà không đánh mất đi vẻ kiều diễm trời phú. Địch Lệ Nhiệt Ba từng tiết lộ rằng chỉ 2-3 năm trước cô sẽ rất nhạy cảm về những gì gọi là xu hướng trên Weibo, đến mức cô cảm thấy như mình đang nghẹt thở. Rất nhanh thôi bộ phim Trần Phi Vũ hợp tác với La Vân Hy sẽ đóng máy, bởi trước đó Trần Tình Lệnh đã bạo hồng, nên bộ này Trần Phi Vũ rất coi trọng và mong nó có thể đưa cậu ấy lên hàng ngũ lưu lượng.